Chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn nội thất chiếc loa X Mini, chiếc loa trụ đình đám. Thì để hướng dẫn cho các bạn cách mở cũng như khám phá bên trong chiếc loa này nha các bạn. Chiếc loa này có kiểu dáng hình trụ rất là độc đáo nha các bạn. Đây là 4 con ốc, chúng ta sẽ mở từ ở dưới mở lên. Cái thùng loa bass của chiếc loa này nó là một cái ống, nguyên một cái ống bằng sắt nha các bạn, làm rất là đặc biệt. Cái tiếng bass nó đánh vọng từ trong ống, nó đánh từ dưới đánh lên. Đây là cái ống, cái thùng loa bass của nó. Đây là cái củ loa woofer. Đây là pin này thì nó thiết kế với 4 cục pin 18650. Chiếc loa này thì nó xài cổng sạc Type-C. Đây, cổng sạc Type-C. Đây là bông tiêu âm. Đây là cái ống thông bass rồi đó. Bass đánh từ trong cái lồng đánh thông vô đường ống này, vọng lên khe này. Đó. Chúng ta tiến hành tháo luôn cái, trước hết là chúng ta tháo pin ra cho nó an toàn. Các con ốc nó đều cho cái keo silicon để cho kín hơi nha các bạn. Chúng ta giữ lại mấy cái cục keo này để lát chúng ta làm xong chúng ta dán lại để cho đó đảm bảo cái độ kín hơi của nó.
Chiếc loa này cái cấu trúc nó hơi đặc biệt, làm những con ốc này tháo cũng hơi cực. Chiếc loa X mini này nó có khả năng là đánh ghép đôi hai cái nha các bạn, để nó tạo thành âm thanh stereo. Cho nên là nếu mà các bạn có điều kiện thì mua hai chiếc loa để ghép thành cái hiệu ứng stereo nghe rất hay. Và nó cũng có khả năng đánh đơn lẻ, một mình nó vẫn đánh được. Đây là cái hộp chứa bo điều khiển, bo công suất và lo trép của nó nha các bạn. Đây là nó có hai lo trép. Đây là các cái phím bấm chức năng của nó. Ở trong đây nó có chứa 4 cái loa trép rồi nha các bạn, hai cái loa trung, hai loa trung và hai loa trép nhỏ. Bây giờ chúng ta tiến hành rút cái main board của nó lên. Trước hết là rút hai cái loa. Đây là loa trung và loa trép.
các bạn, tiếp theo là cái bước là lấy cái main board này ra. Thì trong cái bước lấy main board này ra nó có một cái kỹ năng chút xíu các bạn. Các bạn nhìn sát vô đây, nó có một cái thanh chìm. Thì chúng ta phải tìm cách chúng ta đẩy được, rút cái thanh đó lên. Đó, đúng là đẩy cái thanh lên. Rồi. Thì chúng ta là cái này nó mới đủ, rồi chúng ta đẩy nó ra phía sau. Đẩy cái bo ra phía sau để nó đó. Rồi, vậy là xong rồi các bạn. Đây là cái main board của nó. Main board này thì nó thiết kế cũng đơn giản thôi. Rồi, vậy là xong. Xin chào các bạn và hẹn các bạn ở các cái video clip sau nha.